chào tất cả các bạn, mình là Ngọc Anh, cựu au pair tại Mỹ. Và hôm nay thì chúng mình cùng giải đáp một số các câu hỏi liên quan đến những thắc mắc của các bạn khi mới sang Mỹ. Câu hỏi đầu tiên liên quan đến việc làm số an ninh xã hội, số Social Security Number. Thì như các bạn biết là số Social Security Number như là một cái ghi nhận là các bạn đã đặt chân đến nước Mỹ và các bạn là một người ở nước Mỹ một cách hợp pháp á, và các bạn được quyền là lao động, được quyền làm việc, kiếm tiền nữa, kiểu như vậy á. Số Social Security Number này giúp cho các bạn làm các giấy tờ khác, ví dụ như là ID này, lấy bằng lái xe này, hay là làm thẻ ngân hàng, thì họ đều dựa vào cái số Social Security Number, nó như kiểu là số chứng minh thư của mình á. Thế nên là các bạn cần phải làm và các bạn nên làm. Alright, có một số cái chú ý liên quan đến số Social Security Number này. Các bạn nhớ là sau khi mà nhập cảnh 14 ngày thì các bạn mới làm được số Social Security Number nha. Các bạn mà đến quá sớm thì họ sẽ không nhận hồ sơ của bạn. Mình là người trải nghiệm cái điều này rồi. Hồi đấy là mình đến làm ngay cái tuần sau, nghĩa là mình đến Mỹ nhập cảnh là ngày thứ 7. Và đến hôm thứ 2, hôm thứ 3 là mình đã đi làm số Social Security Number rồi và bị đuổi bài á. Vì là cái hệ thống của họ, hệ thống tại cái bang mà mình ở ấy, họ chưa cập nhật được cái thông tin về cá nhân mình, thế nên là bắt buộc là phải đợi 14 ngày nha, đừng đi sớm. Để mà làm cái số Social Security Number này các bạn cần những cái giấy tờ gì và các bạn đi đến đâu ra làm sao thì mình đã có làm video hướng dẫn rồi, các bạn check link ở trên đây nha. Và có một cái chú ý đó là khi mà các bạn làm số Social Security Number này, thì sau khoảng một tuần kể từ ngày mà các bạn đến cái nơi mà làm số Social Security Number ấy, thì họ sẽ gửi cho bạn qua đường bưu điện, cái số đấy của các bạn sẽ được gửi qua đường bưu điện kiểu thư ấy. Thế là nhớ check thư của các bạn sau khoảng một tuần nha. Và tùy từng bang đấy, có những bang làm nhanh thì một tuần, có những bang làm lâu thì 2 tuần chẳng hạn, 1 tháng. Thì mình tính là tầm, nếu mà nhanh thì trung bình là khoảng 1 tháng từ xong cái ngày mà bạn nhập cảnh ở Mỹ ấy, thì bạn sẽ có trong tay số Social Security Number. Và điều thứ hai là thẻ ngân hàng. Thì các bạn biết là tác dụng của thẻ ngân hàng là giữ tiền rồi đúng không? Ở Mỹ thì việc thanh toán online rất là nhiều thì các bạn nên có thẻ ngân hàng. Ví dụ là sau này các bạn đi đâu đấy, các bạn đi du lịch, các bạn mua vé máy bay các thứ đó, hoặc là đặt khách sạn thì nó sẽ tiện lợi hơn. Để mà làm được thẻ ngân hàng thì các bạn sẽ cần số Social Security Number và passport của các bạn, và các bạn mang những giấy tờ đấy ra ngân hàng. Thì ở trên cái link mà vào lúc nãy á, mình cũng có đưa ra những cái hướng dẫn là các bạn nên làm những cái gì để nhận được thẻ ngân hàng rồi, các bạn có thể check link nha. Ngoài ra thì mình đã có cái video hướng dẫn là những cái banh nào mà các bạn nên, ví dụ kiểu các bạn đến đây thì có rất là nhiều ngân hàng, các bạn không biết là các bạn nên chọn ngân hàng nào, thì mình cũng có một video để nghĩa là giới thiệu qua một số những cái ngân hàng uy tín ở Mỹ, thì các bạn có thể check ở đây. Ngoài ra thì nếu mà các bạn muốn tham khảo nhiều hơn ngân hàng thì các bạn có thể lên cái website tên là nerdwallet.com. Đây là một cái website mà tổng hợp rất là nhiều những cái ngân hàng và những cái thẻ ngân hàng. Ví dụ thẻ ngân hàng này thì có những cái lợi ích gì, có những cái điểm cộng gì, có những cái điểm trừ gì, các bạn có thể lên đây và so sánh những cái lợi ích để các bạn tìm ra cái ngân hàng mà phù hợp nhất với những cái yêu cầu mà bạn đặt ra. Điều thứ ba là một cái điều mà có rất là nhiều bạn thắc mắc, đấy là việc thi để lấy bằng lái xe ô tô. Thì như các bạn biết là ở Mỹ thì mỗi một bang lại có một cái luật riêng, thế nên là cái việc thi bằng lái xe này nó sẽ có thể hơi khác với một xíu giữa bang này với bang kia. Có một số bang là họ chấp nhận những cái bằng lái xe quốc tế á, ví dụ mình đang ở New York thì họ chấp nhận là International Driver License. Khi mà bạn có bằng lái xe ở Việt Nam rồi, các bạn có thể đổi sang bằng quốc tế mà dùng. Còn nếu không mà các bạn qua đây thì các bạn có thể thi để lấy bằng. Mình nghĩ là thi và lấy bằng lái xe ở bên này thì nó sẽ tốt hơn, về cái driver license, cái bằng lái xe ở bên này á, nó như là một cái ID. Như mình, khi mà mình có driver license rồi thì khi mà mình bay từ thành phố này qua thành phố kia, mình không cần phải mang passport của mình nữa, mình chỉ cần giơ cái driver license của mình ra là họ duyệt là ok. Mình đỡ phải mang passport theo. Bản thân mình thì mình không thích mang passport đi qua đi lại, vì nếu chẳng may có vấn đề gì mà mất passport thì nó rất là bất tiện đấy. Với việc là các bạn thi lấy bằng lái xe thì các bạn sẽ có hai cách. Cái thứ nhất là các bạn đăng ký trường học, họ sẽ dạy cho các bạn luật này, thi rồi các bạn thi luật này, rồi các bạn có hướng dẫn lái xe, thứ nghĩa là từ A đến Z có hết, là các bạn thi bằng lái xe các thứ luôn. Nó rất là nhanh. Như hồi mình ở Louisiana, mình đóng phí cho trường học đấy là $420, là tất cả từ A đến Z rồi. Khi mà mình hoàn thành tất cả mọi thứ ở trường học ấy, là mình chỉ cần cầm cái giấy của họ thôi, mang đến cái nơi để đổi bằng lái xe và đổi luôn, chứ không phải là đi đăng ký để đi thi các thứ nữa. Nghĩa là ở trong trường học thì họ có hết rồi, rất là tiện. Một cách thứ hai là các bạn có thể tự học. Các bạn học luật ở trong sách ấy, thì thường là ở mỗi bang nó lại có một cái quyển riêng, thì các bạn lên mạng các bạn tìm học luật ở trong đấy, rồi các bạn đăng ký để đi thi luật. Rồi khi mà các bạn đỗ bài thi viết về luật rồi á, thì các bạn sẽ được cấp một cái chứng chỉ, là các bạn lúc đấy là các bạn được phép là lái xe, tập lái xe ở trên đường. Thì lúc này các bạn sẽ thuê giáo viên lái xe để dạy lái xe, vì họ yêu cầu là các bạn cần phải có ít nhất 10 tiếng hay bao nhiêu tiếng á, là tập lái xe ở trên đường với giáo viên hướng dẫn, hoặc là bố mẹ gì đó, để nhận được cái giấy và để đăng ký đi thi bằng lái xe, nghĩa là thi luật này.
nhận giấy chứng nhận này, rồi sau đấy tập lái xe này, rồi mới đi thi lái xe. Thì mình thấy là một số nơi á, thuê người dạy lái xe khá là đắt đỏ và nó ngang ngửa với việc là các bạn đăng ký tại trường học luôn á. Thì các bạn nên cân nhắc nếu các bạn muốn là tự học hay là các bạn đăng ký tại trường học, cái nào nó tiện hơn và cái nào nó rẻ hơn cho các bạn thì các bạn xem tham khảo trên mạng. Có rất là nhiều nơi, có rất là nhiều trường học họ cung cấp, cũng có rất là nhiều thầy giáo dạy lái xe, cho các bạn cứ tham khảo trên mạng giá cả thế nào rồi cứ thế mà làm thôi. Điều thứ tư là một cái điều mà mình chắc chắn bạn nào cũng sẽ quan tâm, đấy là việc mua sắm giá rẻ sao cho tiết kiệm chi phí. Vì các bạn biết là ok, chúng mình đâu có nhiều tiền đâu, mỗi một tháng, mỗi một tuần mình được trả 200 đô chứ mấy, mà còn trả bao nhiêu phí nọ phí kia nữa rồi. Thế nên là đi mua sắm thì mình luôn phải tìm những cái cách mà để tiết kiệm nhất có thể, đúng không? Lúc mà các bạn mới đấy các bạn chưa có thẻ ngân hàng để trả online thì các bạn bắt buộc phải sử dụng cash thì các bạn có thể tham khảo một số những cái cửa hàng và giá rẻ ở đây. Đồ của nó rất là nhiều thứ, các bạn có rất là nhiều sự lựa chọn. Các bạn mua đồ bình thường, các bạn mua đồ craft, các bạn mua quần áo thì nó các thứ, rồi đồ dưỡng da các kiểu có hết. Thì các bạn check link ở đây nhá. Mình đã làm video về những cái cửa hàng mà giá rẻ, giá phải chăng á, và đến tận bây giờ thì mình vẫn shop ở những cái cửa hàng này. Thì tất nhiên rồi, tiết kiệm tiền mà, ai chẳng như thế. Khi mà các bạn đã có thẻ ngân hàng rồi, các bạn có thể trả tiền online rồi đó, thì các bạn nên sử dụng những cái app để tiết kiệm tiền. Nghĩa là họ có cái phần gọi là cashback ấy, hoặc là có những cái deal giảm giá cho các bạn ấy, thì các bạn mua cùng một cái sản phẩm như thế nhưng mà các bạn trả cái khoản tiền ít hơn, hoặc là khi mà các bạn trả, ví dụ các bạn trả 10 đô chẳng hạn, thì họ sẽ cashback, họ sẽ hoàn lại cho bạn 2 đô hoặc là 1 đô 50 cent chẳng hạn. Thì các bạn check link ở trên đây nha, mình cũng đã có cái video những cái app mà giúp các bạn tiết kiệm tiền ấy. Thì thật sự là đến bây giờ mình vẫn sử dụng những cái app đấy. Nó kiểu cứ khoảng 3 tháng ở cái app Rakuten họ hoàn tiền lại cho mình thì tầm khoảng 20 đô, 30 đô tùy đó, thì cũng khá là ổn, đúng không? Nghĩa là mình tiết kiệm được khoản đấy. Hoặc là Groupon là một cái app mà mình dùng điên đảo luôn, tất cả mọi thứ mình đều dùng ở trên đấy cả. Mình giá rẻ hơn rất là nhiều, đi ăn, đi uống, đi mua sắm, rồi đi chơi, tất cả mọi thứ, kể mình đi xem phim nữa. Bình thường mà xem phim thì khoảng 12, 13 đô một vé xem phim, thì mình mua trên Groupon nó chỉ khoảng 7, 8 đô thôi. Nó rất là tốt, tiết kiệm rất là nhiều tiền, thì các bạn nhớ tham khảo nha. Ok, và một cái điều cuối cùng, điều số 5, đấy chính là việc sử dụng sim điện thoại. Bạn nào cũng có cái thắc mắc này rồi, là mình sẽ có hai khả năng. Cái khả năng đầu tiên là Host Family sẽ trả tiền điện thoại hàng tháng cho các bạn, thì cái này ok rồi, dùng thoải mái thôi. Tuy nhiên thì tùy Host ấy, nếu mà Host Family là rộng rãi mà cho các bạn cái số điện thoại sim tốt thì các bạn dùng tốt. Còn nhà nào mà dùng mấy cái sim tiết kiệm ấy thì nói chung là mạng mẽo như kiểu chán lắm, chán đời đó. So với cái việc mà sử dụng internet ở Mỹ thì những cái sim đấy rất là chán. Ok, cũng liên quan luôn đến cái cách thứ hai đấy, các bạn phải tự trả tiền điện thoại hàng tháng cho mình. Thì mình biết là các bạn hầu hết sẽ phải trả rơi khoảng 20 đến 25 đô một tháng cho một cái số điện thoại. Những cái nhà mạng giá rẻ đấy thì mình không thấy đảm bảo một xíu nào cả, về độ phủ sóng nữa, rồi cả về chất lượng internet nữa, rồi chi phí. Nói chung là độ phủ sóng nó không cao, thì bạn đi đến chỗ này chỗ kia bạn mất sóng chẳng hạn thì bạn sẽ không nhắn tin, không gọi điện được, cũng không lên mạng được. Hoặc là internet thì họ chỉ cho bạn khoảng 1 GB tốc độ cao hàng tháng thôi, sau đấy thì tốc độ rất là chậm, mà chậm đến lúc mà bạn load một cái page nó mất khoảng 5 phút ấy, kiểu dùng thấy khó chịu lắm. Thì mình khuyên các bạn là nếu các bạn phải tự trả thì hỏi Host Family, xin Host Family là đồng ý cho bạn làm lấy một cái số điện thoại cùng với cái line mà Host Family đang dùng. Thì ở đây á, ở Mỹ họ có cái kiểu là trả sau, nghĩa là hàng tháng bạn trả từng đấy tiền cho từng đấy số điện thoại. Thì Host Family ấy, họ chắc chắn mình đảm bảo là chắc chắn là họ có luôn, có line, đấy là mọi người trong nhà dùng cùng một nhà mạng. Thì số đầu tiên mà họ đăng ký thì sẽ là khoảng 45 đô một tháng này, xong rồi đến số thứ hai mà cùng nhà mạng đấy nhá, cùng gia đình đăng ký thì nó rơi xuống còn khoảng 15 hoặc 20 đô một tháng chẳng hạn. Số thứ ba, số thứ tư như thế. Thì khi mà các bạn nhờ Host đăng ký một cái số như thế á, thì mình nghĩ là các bạn sẽ chỉ mất khoảng 20 cùng giá, 20-25 đô một tháng là cùng thôi, cùng giá với các nhà mạng khác mà các bạn tự kiểu nhà mạng giá rẻ ấy mà các bạn phải trả. Tuy nhiên thì sử dụng line, sử dụng các nhà mạng lớn này thì cái chất lượng internet, cái số gigabyte tốc độ cao các bạn được sử dụng nó rất là nhiều, và độ phủ sóng của nó rất là cao, toàn quốc luôn, nên là tốt hơn rất là nhiều. Thì mình khuyên là bạn nên xin Host là lấy một line như thế, rồi hàng tháng thì bạn trả lại Host là từng đấy tiền. Nó không đắt hơn đâu, nó không đắt hơn so với việc là các bạn sử dụng nhà mạng giá rẻ đâu, mà chất lượng nó tốt hơn rất là nhiều. Ok, và có một cái chú ý về sử dụng điện thoại của các bạn nha. Thì mình biết là hầu hết là mọi người đều mang điện thoại riêng của mình qua Mỹ để dùng, chứ chẳng ai dùng điện thoại của Host Family mấy. Thì có mỗi một cái là ví dụ bạn dùng điện thoại iPhone ấy mà nó có lock thì các bạn không dùng được thôi. Còn hầu như là điện thoại ở Việt Nam, kể cả iPhone ở Việt Nam đều là bạn unlock. Dùng ở Mỹ ok thoải mái hết, không vấn đề gì. Cái việc lock là như nào? Là việc các bạn sử dụng điện thoại mà nó gắn liền một cái nhà mạng. Đây là cái việc xảy ra ở Mỹ chứ Việt Nam mình không thể có.
Nghĩa là mỗi một nhà mạng thì họ sẽ cung cấp cái điện thoại cùng cái hãng đấy, nhưng mà cái điện thoại này nó chỉ làm việc với cái nhà mạng đấy thôi, nó không làm việc được với nhà mạng khác. Người ta gọi đấy là lock phone. Còn unlock phone nghĩa là bạn dùng được sim ấy của tất cả các nhà mạng khác nhau. Thì điện thoại tại Việt Nam, điện thoại iPhone nó đều là bản unlock cả. Thì các bạn ok nha. Với các điện thoại khác rồi, kể cả Samsung hay là Pixel hay là Google ấy, tất cả các điện thoại khác nó đều ok cả, vì họ không có unlock nước kiểu Việt Nam đâu. Thì yên tâm nha. Đấy là một số những cái thắc mắc mà các bạn chắc chắn là sẽ có khi mà các bạn qua Mỹ. Alright, cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Bye! Yeah.